Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi đi công tác 3 tháng. Về nhà phát tủ lạnh thêm vài nguyên liệu tươi đã ăn một nửa. Và một góc váy nhỏ lộ ra trong khe hở cửa tủ quần áo. Một dòng điện chạy thẳng vào não. Da đầu nổ tung. Tôi chưa bao giờ mua một chiếc váy màu hồng. Trong nhà tôi có một người phụ nữ. 2 tuần trước, nhận thấy sự khác biệt. Kết thúc nhiệm vụ hơn 3 tháng. Ngày hôm sau cuối cùng cũng về đến nhà mình. Tối hôm trước khi tôi về nhà đã là sáng sớm. Cả người đều rã rời. Hầu như ngay cả sức lực rửa mặt cũng không còn nữa. Luôn. Buổi trưa ngày hôm sau thức dậy, nhẹ nhàng. Không muốn thức dậy. Nhưng cái bụng đã phản đối. Thật sự là đói không chịu được. Vì vậy, tôi dễ dàng đặt hàng mang đi. Giữa lúc chờ giao hàng, tôi thức dậy, rửa mặt và dọn dẹp. Và đó là lúc tôi thấy có gì bất thường. Tôi sống một mình. Hơn 3 tháng không về. Trên bàn ít nhiều có thể tích tụ bụi. Nhưng phòng tôi rất sạch sẽ. Không có bụi trên bàn. Sàn nhà cũng lau được gần đây. Đặc biệt là tủ lạnh tôi đã làm trống trước khi đi công tác. Lại có thêm mấy nguyên liệu vụn. Tất nhiên, nếu chỉ có vậy, tôi không sợ đâu. Mật khẩu nhà tôi, bạn thân sống ở khu phố gần đây cũng có. 2 người độc thân chúng tôi. Để có thể chăm sóc lẫn nhau. Chính xác, để tiện xác nhận rằng cả hai đều còn sống. Năm trước khi mua nhà, đặc biệt chọn 2 khu phố rất gần nhau. Cô ấy biết tôi sẽ trở lại sớm thôi. Vì vậy, tôi coi đó là điều hiển nhiên rằng tôi đã không nhìn chung của tôi đột nhiên giúp tôi dọn dẹp nhà cửa trước. Nhưng khi tôi gọi điện thoại cho cô ấy, lại biết mấy ngày gần đây cô ta căn bản không đến nhà tôi. Không chỉ vậy, hôm qua cô ta cũng vừa đi công tác, không có trong nhà. Liên tục xác nhận nhưng nhận được câu trả lời tiêu cực. Tôi chợt cảm thấy một cái lạnh từ lòng bàn chân xông thẳng lên, đầy da gà. Tiếng gõ cửa đột nhiên vang lên, làm tôi sợ. Đứng ở giữa phòng khách nhìn chằm chằm vào cửa trống trộm, nửa tiếng mới tìm lại được giọng nói của mình, run rẩy hỏi ai vậy. Giao hàng đến sau khi nghe thấy phản hồi bên ngoài cửa, tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng lúc này tôi hoàn toàn không dám mở cửa, chỉ có thể để đối phương đặt đồ ăn mang đi ở cửa, chờ đến khi ngoài cửa không có động tĩnh, trong mắt mèo cũng không nhìn thấy bóng người. Tôi sợ hãi mở cửa. Nhanh tay, lấy túi giao hàng từ góc tường vào. Nhưng ngay khi tôi đóng cửa, tôi bị lạc ở góc thang máy. Để lộ nửa chân, tôi nhanh chóng đóng cửa lại. Nhịp tim đập mạnh mẽ rõ ràng có thể nghe thấy. Tất cả các loại phim kinh dị trong phim và đoạn thay phiên nhau diễn ra trong tâm trí. Bộ não của tôi hoạt động rất nhanh, một bên bình tĩnh lại tâm trạng, một bên dựa vào tường, mắt nhìn quanh nhà. Bây giờ tôi rất may mắn, tự đọc vì hình ảnh phim kinh dị có một chứng sợ khe hở nghiêm trọng. Khi cải tạo, ghế sofa và giường đều là chọn rơi xuống đất, vì vậy không tồn tại bên dưới. Một điều khủng khiếp như giấu một người. Nhà tôi tạm thời vẫn an toàn, ăn ngon. Tôi cẩn thận dọn dẹp phòng một lần. Ngoài trái cây và rau của trong tủ lạnh, không tìm thấy gì khác. Nó làm tôi nhẹ nhõm một chút, nghĩ có thể là trò đùa của bạn thơ, cố ý làm tôi sợ. Dù sao hai chúng tôi cũng là sợ hãi cũng không phải 1-2 lần nữa. Vì vậy, tôi chỉ đơn giản là không nghĩ về nó nữa. Sau khi thay đổi mật khẩu của khóa, cứ để chuyện này sau lưng. Nhưng chuyện xảy ra mấy ngày sau đó làm tôi gần như sụp đổ. Đầu tiên là về nhà vào buổi tối, tôi nhìn thấy một hộp chuyển phát nhanh ở cửa. Bên trong là mấy món đồ chơi sang trọng. Lúc đầu không quá quan tâm, vì bản chất công việc của tôi thường xuyên có bên thương hiệu gửi đồ đến đây. Nhưng vài ngày liên tiếp, mỗi đêm về nhà đều sẽ thấy ở cửa không có thông tin người gửi chuyển phát nhanh. Lúc đầu đồ trong chuyển phát nhanh vẫn bình thường, sau đó lại càng ngày càng không đúng. Một con búp bê với cánh tay và ít chân, búp bê xương đen viết chữ đỏ, thậm chí còn có chuột chết bị mổ bụng. Làm thế nào tôi có thể? Lúc này cũng bị điên rồi. Trực tiếp tìm nghiệp vụ yêu cầu kiểm tra giám sát hành lang. Nghiệp vụ lúc đầu có thái độ cứng giá, nói là không có quyền xem giám sát. Cho đến khi tôi lấy những thứ độc ác đó trước mặt họ, lúc này họ mới chùn bước, nói camera hành lang chỉ là đồ trang trí, nó không hoạt động. Giọng tôi tức giận, nhưng cũng không có cách nào, không có thời gian để tranh cãi với họ, chỉ có thể tự mình mua một cái camera lắp ở cửa. Nhưng bên kia dường như biết rõ hành động của tôi. Mấy ngày tới yên tĩnh. Cho đến kỳ nghỉ dài ngày, tôi ở nhà làm việc đến khuya, thật sự đói không được nên đã gọi đồ ăn mang đi. Không ngờ lại ở trong túi giao hàng tìm thấy giấy trắng chữ đỏ, ghi chú đầy những lời nguyền rủa, và điều làm cho lưng tôi lạnh nhất, đó là dòng trên ghi chú: tôi đang nhìn bạn. Tôi đã xem camera nhưng không tìm thấy cái nào. Nhân viên giao hàng không làm gì cả, phơi bày dưới camera. Khi tôi gọi điện hỏi, đối phương đương nhiên là miệng phủ nhận, cảm thấy tôi đang làm sai hắn, cố tình tìm lỗi với anh ta. Phản ứng còn dữ dội hơn tôi, buồn phiền cúp điện thoại. Đã hoàn toàn không còn tâm tư làm việc nữa. Ngôi nhà cảm thấy an toàn, lúc này lại khiến tôi cảm thấy vô cùng sợ hãi. Luôn cảm thấy trong góc, nơi tầm nhìn bị chặn sau rèm cửa, có một đôi mắt ác đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi có ý nghĩ trốn thoát, nhưng khi ngón tay nắm chặt tay nắm cửa lạnh lẽo, tôi tỉnh lại ngay lập tức. Lúc này đã khuya rồi, cái đó luôn được giấu trong bóng tối. Nhìn vào cái bóng của tôi,
Bây giờ có phải nó ở ngoài cửa không? Yên lặng chờ tôi mở cửa. Tôi đi công tác 3 tháng. Về nhà lại phát hiện tủ lạnh có thêm mấy loại. Ăn một nửa, nguyên liệu tôi, và một góc váy nhỏ lộ ra trong khe hở cửa tủ quần áo. Một dòng điện chạy thẳng vào não. Da đầu nổ tung. Tôi chưa bao giờ mua một chiếc váy màu hồng. Trong nhà tôi có một người phụ nữ. Tôi từ từ trở về nhà, nhấc điện thoại lên, mở phần mềm ứng dụng kết nối với camera ở cửa. Cũng may camera không có gì lạ cả. Tôi hoàn toàn không buồn ngủ, hoặc là nói căn bản không dám ngủ. Vì vậy, tôi đã gọi điện thoại của bạn thân trong khi chấp nhận sự tức giận của cô ta. Một mặt đen chuyện xảy ra với mình trong thời gian nói với cô ta. Sau khi nghe tường thuật của tôi, hắn có vẻ căng thẳng hơn tôi. Bất thường, nghiêm túc mà nói, ngày mai cô ấy sẽ mua vé về. Tôi rất cảm động. Bị kích động bởi chuỗi sự kiện kỳ lạ này, thần kinh căng thẳng, làm dịu một chút, nhưng vẫn từ chối hắn. Tôi biết cô ấy cũng rất bận trong thời gian này, nghỉ phép không dễ dàng, nhưng tôi đã hứa, ngày mai sẽ chuyển đến chỗ cô ta trước, sau khi tìm ra chính xác ai đang giả vờ. Thực hiện bước tiếp theo, hai chúng tôi trò chuyện. Thần kinh dần dần thư giãn, buồn ngủ ập đé, vô thức ngủ quê, giấc mơ thật kỳ lạ. Tôi đã bị theo dõi bởi một kẻ giết người tâm thần trong giấc mơ của tôi. Dường như chỉ cần mở mắt, có thể nhìn thấy một đôi mắt đỏ đầy ác ý, nhìn chằm chằm vào tôi, không thể tránh, không còn nơi nào để chạy. Khi tôi bị bóng đen bắt vào nhà vệ sinh dính máu, tôi cắn mạnh đầu lưỡi, thở hổn hển, tỉnh dậy từ cơn ác mộng. Với nhịp tim đập mạnh mẽ của tôi, một cơn sốt, tiếng gõ cửa rất đều đặn, rung vào tai tôi. Một tiếng đập mạnh vào thần kinh của tôi, phá vỡ sự yên tĩnh của đêm, hoàn toàn phá vỡ sự phòng thủ tâm lý của tôi. Ai vậy? Tôi hét vào cửa, điên cuồng cầm lấy dao làm bếp trên giá dao. Đi nhanh đến cửa, một đao mạnh đâm vào cửa chống trộm. Giọng nói chói tai vang lê, tiếng gõ cửa lập tức ngừng lại. Tôi nguyền rủa, cầm dao chuẩn bị đi ra ngoài, xem là kẻ tâm thần nào đang giả vờ. Lăng thần, đừng mở cửa. Tiếng hét lo lắng của bạn thân phát ra từ phòng ngủ. Tôi tỉnh lại ngay lập tức, nhanh chóng đi vào phòng ngủ, cầm lấy điện thoại trên giường. Giọng nói uy chất vẫn đang trong cuộc gọi. Không sao chứ? Bạn thân vội vàng hỏi. Không sao. Tôi không mở cửa, giọng tôi khàn khàn. Bàn tay cầm dao không ngừng run rẩy, sợ hãi. Nếu cô ấy không gọi tôi kịp thời, tôi không biết chuyện gì sẽ xảy ra, làm tôi sợ chết khiếp. Bạn thân thở hổn hển, giọng nói run rẩy, may mắn là không có giọng nói. Bình tĩnh đi, đừng mở cửa. Ai biết có phải là cố ý dẫn dắt bạn không? Vâng, tôi biết. Tôi thở ra từ từ, ngồi trên giường. Tôi sẽ xem camera giám sát. Việc giám sát này cuối cùng cũng có ích. Bắt được một bóng người, chỉ là đối phương cúi đầu suốt chặng đường, tự xử lý nghiêm ngặt, không nhìn thấy mặt. Và điều khiến trái tim tôi run rẩy hơn là người này ít nhất đứng trước cửa nhà tôi hơn nửa tiếng đồng hồ. Từ hành động, lúc đầu anh ta cố mở khóa mật khẩu, sau khi không có kết quả mới bắt đầu điên cuồng gõ cửa. Gọi cảnh sát đi. Bạn thân xem xong video giám sát tôi gửi qua rồi, bình tĩnh nói vô dụng. Anh ta không gây ra thiệt hại thực sự cho tôi. Hơn nữa đối phương dám trắng trợn đe dọa tôi như vậy, em rằng cũng đã sớm chuẩn bị rồi. Báo cảnh sát không có tác dụng gì, có lẽ nó sẽ chọc giận anh ta. Tôi nhìn vào camera giám sát hết lần này đến lần khác, cuối cùng cũng bắt được một manh mối. Đôi giày anh ấy mang theo khi tôi vừa về nhà, ở góc hành lang, nửa đôi giày rất giống nhau. Vậy bạn sẽ làm gì? Chuyện này thật quái dị. Tôi muốn tự mình tìm ra anh ta và hỏi, tôi đã làm gì anh ta? Sự thuyết phục lặp đi lặp lại của bạn thân không có ích gì. Như vậy vô duyên vô cớ ác ý hoàn toàn làm tôi tức giận. Tôi đã lên kế hoạch suốt đêm, mà bạn thân bất đắc dĩ bị tôi trói vào thuyền. Ngày hôm sau vừa sáng, tôi kéo vali đi thẳng ra cửa. Tôi không biết họ làm gì, nhưng anh ta có vẻ biết rõ về tôi, có thể đang theo dõi tôi ở gần đó. Ý tưởng của tôi rất đơn giản, với tiền đề đảm bảo an toàn cho bản thơ, dẫn nhau ra, sau đó bắt trong mơ. Tối qua, tôi đã liên lạc với hai người bạn khác giới rồi, để họ đợi sớm trong khu phố của nhà bạn thân. Nếu mục tiêu của họ là tôi, có lẽ sẽ theo kịp. Chỉ cần bắt hắn, tất cả những thắc mắc đều có thể được giải đáp. Lúc đầu kế hoạch rất tốt. Tôi cố tình dừng lại ở cửa tiểu khu rất lâu, sau đó mới bắt taxi rời đi, bởi vì chưa đến giờ cao điểm, trên đường không nhiều lắm. Cho nên tôi nhanh chóng phát hiện ra màu đen ở phía sau chiếc xe để chắc chắn đó là kẻ tâm thần đó. Tôi còn đặc biệt nói với tài xế đi vòng quanh một vòng tròn lớn, và chiếc xe đó luôn ở phía sau. Tôi đã gửi tin nhắn cho hai người bạn, cùng với biển số xe khó nhìn rõ. Gửi đi rồi, vốn tưởng rằng lập tức có thể vạch trần bộ mặt thật của đối phương. Không ngờ anh ta còn dừng lại ở đồn cảnh sát. Tôi vừa xuống xe ở cổng khu nhà bạn thơ, hắn không có một giây phút dừng lại, trực tiếp lái xe đi rồi. Tôi để vali ở nhà bạn thơ, mời hai người bạn đến nhà hàng ăn sáng gần đó ăn cơm. Chờ đã. Khi tìm cách kiểm tra danh tính của đối phương thông qua biển số xe, một trong những người bạn tình cờ vẫy tay, nói không cần rắc rối như vậy. Không phải bạn nói chiếc xe đó đi theo bạn từ sao? Từ khu phố của bạn ra sao? Vậy thì phải có hồ sơ ở bãi đậu xe trong khu vực của bạn. Chúng tôi trực tiếp đi tìm nghiệp vụ trong khu phố của bạn. Đánh thức.
Trong lòng tôi có một suy đoán, bên kia không chỉ biết nơi ở của tôi như lòng bàn tay, đối với môi trường của khu phố dường như cũng rất quen thuộc. Đêm qua đêm khuya gõ cửa làm tôi sợ, sáng nay tôi vừa ra khỏi nhà đã theo kịp. Về cơ bản chắc chắn rằng anh ấy đã ở gần đó suốt thời gian qua. Vậy thì rất có thể anh ta sống trong khu phố. Ăn xong đi. Sau đó lái xe trở lại khu phố. Trên đường đi tôi lại không nhịn được, người đó biết quá rõ nơi ở của tôi. Tôi thậm chí còn biết khi nào tôi đặt hàng mang đi. Người lái xe nhướng mày. Nói đùa. Chắc là không phải là cài đặt camera giám sát ở nhà bạn sao? Không thể nào. Trước đây tôi đã kiểm tra cẩn thận rồi. Tôi cười. Không quan tâm, mở phần mềm giám sát trên điện thoại di động. Muốn họ xem video giám sát tối qua. Hãy cảm nhận nỗi kinh hoàng mà tôi đã trải qua đêm qua. Nhưng khi tôi nhìn thấy hình ảnh giám sát thời gian thực, nụ cười trên mặt lập tức ngừng lại. Ngay lúc này, có một người phụ nữ đứng trước cửa nhà tôi. Tôi hoàn toàn bị kinh ngạc rồi. Nhanh chóng nhờ bạn bè dừng xe bên đường. Tập trung trước điện thoại xem hình ảnh trong camera giám sát. Người này giống bạn. Người bạn cau mày nói, kiểu tóc và phong cách ăn mặc này, nó giống như một người khác. Tôi xoa nổi da gà trên cánh tay, nhìn động tác của người phụ nữ trong ảnh. Vâng, người phụ nữ đứng trước cửa nhà tôi lúc này, mặc dù đeo khẩu trang, không nhìn rõ khuôn mặt, nhưng rất giống tôi. Có vẻ như cô ta đang cố mở mật mã trên cửa. Người phụ nữ này muốn vào nhà bạn. Bạn tôi nghi hoặc nhìn động tác của người phụ nữ, quay đầu hỏi tôi, bạn nói đi, tối qua trên camera giám sát chụp được một người đàn ông phải không? Có thể là nhìn nhầm, không thể nào. Tôi lắc đầu, kéo video giám sát tối qua lên. Bạn xem, người này cao ít nhất 1m8 mấy. Và hãy nhìn vào chân anh ấy. Hai cái này căn bản không thể là cùng một người. Mọi thứ trở nên kỳ lạ hơn. Quên đi, bất kể bạn đang làm gì. Bắt được hỏi là biết rồi. Xe vừa vào bãi đỗ xe. Tôi thấy người phụ nữ trong camera dường như bỏ cuộc. Chuẩn bị đi. Lúc này tín hiệu điện thoại di động cũng trở nên đặc biệt yếu. Hình ảnh trở nên không liên tục. Tôi lo lắng. Xe dừng ở chỗ đậu xe bên dưới đơn vị của chúng tôi. Vội vàng xuống xe chuẩn bị lên lầu, nhưng lại bị bạn bè kéo lại. Hắn vẻ mặt nghiêm túc chỉ bên cạnh. Một chiếc xe khác đậu ở chỗ đậu xe. Tôi nhìn biển số xe. Đó là chiếc xe đã theo dõi tôi sáng nay. Chỉ là lúc này trên xe không có ai. Lúc này hình ảnh giám sát trên điện thoại lại có động tính. Tôi thấy người phụ nữ đó đi vào thang máy. Không lâu, một người bịt kín, người đàn ông thực sự lại đẩy cửa cầu thang ra, xuất hiện trên màn hình giám sát. Thay đổi đột ngột, không kịp nghĩ, chúng tôi quyết định chia thành 3 nhóm. Tôi đi xuống thang máy tầng 1 chờ người phụ nữ đó xuống. Hai người bạn, một người đi từ thang máy lên tầng nhà tôi, người kia leo lên cầu thang. Người đàn ông đó có vẻ sợ bị phát hiện, không đi thang máy, rất có thể vẫn sẽ leo xuống cầu thang. Nếu thuận lợi, hai người bọn họ vừa vặn có thể vây quanh hắn. Nhưng tôi đã đợi ở thang máy cả nửa ngày, cũng chỉ thấy mấy nhân viên giao hàng xuống lầu. Người phụ nữ đó không bao giờ xuất hiện. Trong khi đó, bạn bè bên kia lại rất thuận lợi. Hai người thuận lợi tìm thấy người đàn ông lén lút đó. Và cuối cùng, hợp sức chế phục người đàn ông ở cầu thang tầng 5. Tôi đã đợi ở thang máy rất lâu rồi mà không thấy ai đến. Sau khi nhận được điện thoại của bạn bè, tạm thời từ bỏ bên này, đi thang máy lên tầng 5. Mấy người là ai vậy? Không, đợi tôi vào cầu thang, trước tiên nghe thấy người ác tố cáo trước. Tiếng chửi thề khó chịu, làm người ta tức giận. Tôi đã bị cười bởi sự vô liêm sỉ của anh ta. Tiến lên từ trên cao nhìn mặt đất. Người đàn ông, tôi nên hỏi bạn câu đó. Bạn ăn trộm ai? Theo dõi từng ngày. Hơn nửa đêm giả thần làm quỷ dọa người, còn có mặt hỏi tôi là ai. Sau khi nhìn rõ mặt tôi, vừa rồi vẫn còn đó. Người đàn ông chửi thề đột nhiên ngậm miệng lại. Không thể tin được, cô gái điếm này không phải vừa mới bỏ chạy sao? Tại sao lại xuất hiện ở đây? Đồ kinh tởm. Mắng ai vậy? Bạn tôi không nghe được nữa. Đi lên là một chân mạnh đá vào eo đối phương. Tôi cau mày nhìn người đàn ông lạ mặt trước mắt. Có gì đó không ổn trong lời nói của anh ta. Tôi chưa bao giờ gặp anh ta, không có bất kỳ giao lộ nào cả, chưa kể có thù hận gì với hắn. Nhưng cách anh ấy nhìn tôi và cách anh ấy nói, hình như rất quen thuộc với tôi. Tôi đã cố gắng đánh bạn của anh ta. Mặt vô cảm nhìn mặt đất, ánh mắt hung ác. Người đàn ông đầy căm hận. Bạn là ai? Tôi không biết bạn. Sao bạn lại đe dọa tôi? Nếu bạn không nói, chúng ta sẽ đến thẳng đồn cảnh sát. Lấy tiền của lão tử, nhận đồ của tôi thì muốn trở mặt không nhận người nữa. Muốn chết à? Tôi không biết. Lại đột nhiên nghĩ, người phụ nữ vừa xuất hiện trước cửa nhà tôi đi công tác 3 tháng, sinh ra một suy đoán về nhà phát ha. Tủ lạnh thêm vài nguyên liệu tươi đã ăn một nửa. Và một chân váy nhỏ lộ ra trong khe hở cửa tủ quần áo. Một dòng điện chạy thẳng vào não. Da đầu nổ tung. Tôi chưa bao giờ mua một chiếc váy màu hồng. Trong nhà tôi có một người phụ nữ. Tôi kéo camera giám sát lên, đặt màn hình điện thoại trước mặt anh ta, hỏi. Tìm người này đúng không? Giả vờ cái gì? Đây không phải là bạn sao? Trong video bạn gửi cho lão tử có ảnh của bạn. Lão tử không thể nhận nhầm người video gì. Tôi cau mày, cảm thấy chuyện này càng ngày càng thái quá. Và bạn vừa nói tôi lấy tiền của bạn, nhận đồ của bạn rồi. Tôi đã lấy đồ của bạn khi nào? Sao phòng livestream lừa tôi gửi hàng trăm ngàn món quà, bây giờ không nhận nữa? Đàn ông mặt vạ. Uy chắc ngày nào cũng bán thảm hại cho tôi. Không phải ở đây để làm bạn vui.
Tôi đã gửi cho bạn bao nhiêu thứ. Bây giờ hay rồi, có đại ca khác nên block tôi. Tôi nói với bạn là vô dụng. Nếu không phải đã gửi quà cho bạn, tôi không biết nhà anh ở đâu. Đến bây giờ còn muốn giả vờ vô tội, không có cửa. Tôi có lẽ hiểu rồi. Tên khốn này bị người ta lừa. Nhưng tôi không hiểu. Sao anh ta dám chắc người phụ nữ đó là tôi? Tôi chưa bao giờ chơi livestream hay gì cả. Ngay khi tôi không hiểu, tiếng kính vỡ vang lên. Ba người chúng tôi há mồm nhìn. Chất lỏng trong chai rơi xuống đất. Khói trắng phát ra âm thanh nóng hổi khiến người ta cảm thấy lạnh. Không cần hỏi cũng biết thứ này nguy hiểm như thế nào. Nếu không bị bạn bè chế ngự, cái chai này vừa mới tạt vào mặt tôi. Tôi sợ. Nhìn biểu tình của đàn ông ngày càng điên cuồng, toàn thân không ngừng run rẩy. Tôi buộc mình phải bình tĩnh lại. Thảm họa vô vọng không thể giải thích được làm cho tôi mơ hồ, chế giễu đến mức bộ não lợn này của bạn đáng bị lừa. Trong ánh mắt giận dữ của đối phương. Trước hết, tôi chưa bao giờ livestream, chưa kể nói dối bạn tiền. Tôi đi công tác hơn 3 tháng, trong thời gian đó chưa bao giờ về, làm sao có thể nhận được quà bạn tặng, cuối cùng là vừa rồi. Không phải bạn lái xe theo sau tôi sao? Xem tôi đi ra cửa sao? Tôi đâu có phân thân. Làm sao có thể cùng lúc xuất hiện trước cửa nhà? Bạn dùng bộ não heo của bạn suy nghĩ kỹ một chút. Có hợp lý không? Đàn ông sửng sốt. Tôi không biết anh ấy đang nghĩ gì. Tôi thực sự không muốn biết. Tôi chỉ muốn biết làm thế nào anh ấy tin chắc tôi chính là người phụ nữ đã nói dối anh ta. Thế là tôi lại hỏi. Bạn nói video anh ấy quay cho bạn có ảnh của tôi. Video ở đâu? Người đàn ông trong điện thoại nhìn tôi lần nữa. Một lát sau mới nói không đúng. Giọng nói của bạn không giống nhau. Sao tôi không nghe ra? Tôi lấy điện thoại của anh ta. Nhìn thấy trên màn hình điện thoại vẫn đang phát sóng trực tiếp camera giám sát trước cửa video nhà tôi. Chỉ là góc đó thôi. Hình như nó được chụp từ ngay phía trên hành lang. Bạn tôi xanh mặt quay đầu nhìn người đàn ông. Hỏi bạn giả vờ khi nào? Đâu rồi? Nó được lắp đặt trong hệ thống đèn ở hành lang 2 tuần trước. Đàn ông rất hợp tác. Hình như là hiểu rồi. Muốn biết sự thật hơn chúng tôi. Và thời gian anh ấy nói. Tình cờ là ngày trước khi tôi đi công tác về. Tôi mở album của anh ấy. Bên trong tìm thấy video anh ta nói. Một cô gái ngọt ngào vừa giới thiệu. Một bên hiển thị đầy đủ bố trí phòng. Hình ảnh tôi rất quen thuộc. Đó là nhà tôi. Và khoảnh khắc máy ảnh quét qua tủ đầu giường. Bức ảnh tôi chụp trước đây đột nhiên xuất hiện trong gương. Tôi sống lâu như vậy chưa bao giờ không nói nên lời như lúc này. Nếu oán giận có thực chất, tôi nghĩ bên cạnh tôi đã là sương mù đen rồi. Chỉ muốn hét lên một tiếng xui xẻo. Họ chỉ đơn giản là cùng với mấy tháng tôi đi công tác, có một người phụ nữ sống trong nhà tôi. Không chỉ mở livestream kiếm tiền và đưa ngôi nhà của tôi đi khắp nơi, hiển thị không có góc chết cho các đại ca trong bảng xếp hạng của cô ấy. Thậm chí trắng trọn dùng địa chỉ của tôi để nhận chuyển phát đặt hàng giao hàng đi, lừa xong tiền, lừa xong tình cảm, tự vỗ mông bỏ đi, để lại cho tôi một mớ hỗn độn lớn như vậy. Tôi làm cái quái gì vậy? Bạn tôi cũng bị không nói nên lời, lâu ngày không biết nói gì. Nhưng đầu óc tôi vẫn ăn lai, đặt ra một câu hỏi mới. Làm thế nào cô ta vào được nhà bạn? Đến giờ rồi. Tôi cũng muốn biết làm thế nào cô ta vào nhà tôi, nhưng chúng tôi đã không có thêm thông tin từ người đàn ông này. Loại bất công lớn này nói, khi anh ấy đang xem phần mềm trò chuyện trực tiếp, bị hấp dẫn bởi giọng nói mềm mại của người phụ nữ đó, sau đó không thể tự giải thoát yêu nhau. Sau đó càng ngày càng sâu, một phát không thể từ bỏ. Tuy nhiên, khi hắn cho rằng tình cảm của hai người đã rất ổn định, khi đề nghị gặp gỡ ngoại ta, người phụ nữ đó luôn dùng đủ loại lý do để từ chối, đồng thời còn không quên lừa gạt đại ca, mua cho cô ấy một món quà hàng hiệu. Sau đó thấy đại ca không bảo được bắt đầu lơ người ta, nhưng đại ca cũng không ngu. Đề xuất địa chỉ cô ấy đưa khi gửi quà đi tìm người. Kết quả người phụ nữ này lắp tất cả thông tin liên lạc của đại ca, trực tiếp mất tích. Chuyện là như vậy. Vô lý đến mức khiến tôi nghi ngờ cuộc sống, danh tính thực sự của người phụ nữ sẽ không thể xác định được trong một thời gian. Không biết làm sao hắn vào được nhà tôi. Chỉ có thể hy vọng cảnh sát có thể giúp đỡ, tìm ra người này rồi. Nhưng có một điều nữa khiến tôi rất thắc mắc. Người phụ nữ này biến mất vào suốt thời gian cũng quá hợp lý. Hoàn hảo để tránh người đàn ông nguy hiểm này. Hoàn hảo để đổ lỗi cho những gì bạn đã làm trên đầu tôi. Làm thế nào mà cô ta làm được? Tôi đi công tác 3 tháng. Về nhà lại phát hiện tủ lạnh có thêm mấy loại ăn một nửa nguyên liệu và một góc cụm nhỏ lộ ra trong khe hở của cửa tủ quần áo. Một dòng điện chạy thẳng vào não. Da đầu nổ tung. Tôi chưa bao giờ mua một chiếc váy màu hồng. Trong nhà tôi có một người phụ nữ. Nghĩ đến đây trong lòng tôi giật mình. Nhìn mặt người đàn ông không có tình yêu hỏi. Bạn nói bạn đã tìm thấy chỗ này 2 tuần trước. Làm thế nào bạn biết địa chỉ cụ thể của nhà tôi? Và bạn không thấy ai khi bạn vừa đến sao? Người đàn ông có chút bối rối nói không có. Cô ta đã block thông tin liên lạc của tôi. Tôi không liên lạc được với cô ta. Nhưng trước đó tôi đã mua quà cho cô ấy. Hắn cho tôi địa chỉ. Nhưng khi tôi tìm đến cửa theo địa chỉ nhợ, nhưng lại phát hiện cái đó căn bản không có người ở. Ngay cả mắt mèo cũng không. Hoàn toàn là một căn phòng trống. Cửa nhà đó khóa rất dễ mở. Tôi đã vào rồi. Mặc dù không tìm thấy ai, nhưng cấu trúc cơ bản của ngôi nhà đó với hình ảnh ngôi nhà trong video của cô ấy nó giống nhau. Khung cảnh bên ngoài cửa sổ phòng ngủ cũng rất giống nhau. Tôi có thể nhìn thấy phía trước các bạn, nhà bếp và phòng ngủ thứ 2 của tòa nhà chỉ đó. Là góc độ có chút khác biệt. Tôi làm theo góc độ này,
từng tầng tìm xuống, chắc chắn là ở tầng 7 đến 9. Để xác định đó là cái nào, tôi giả làm sửa đồng hồ, lên tầng 3 xem rồi. Tầng 7 đang được cải tạo, tầng 8 và 9 đều không có ai gõ cửa. Vì vậy, tôi đã ở gần tòa nhà, chờ hắn xuất hiện. Nhưng cô ta chưa bao giờ xuất hiện. Tôi cũng không thể cứ đứng đây nhìn chằm chằm. Đã mua camera, nó được lắp đặt ở hành lang tầng 8 và 9. Đại ca mặt đắc ý, tôi chỉ muốn tát vào mặt cô ta. Bộ não của đại ca này thật sự là ít là 10. Sau đó, camera giám sát trên tầng 9 chụp được là một tầng người 8 đang vẫn không có động tĩnh gì. Về cơ bản tôi chắc chắn người phụ nữ đó sống ở tầng 8. Nhưng cô ấy không bao giờ xuất hiện. Khi tôi chờ đợi gần như không kiên nhẫn, có một người phụ nữ gần như giống hệt cô ta, kéo vali vào rồi. Hơn nữa khuôn mặt còn giống trong video của cô ta. Đầu giường lộ ra giống hệt trên ảnh chụp. Bạn đã gửi ảnh cho cô ấy chưa? Tôi đảo mắt rồi hỏi. Đã gửi rồi. Nhưng cô ấy nhút nhát, không có mặt. Nhưng thân hình rất tốt. Trên mặt đại ca lộ ra một chút ngượng ngùng. Ha, tôi cảm thấy mắt trắng của tôi sắp lật lên trời rồi. Nhưng phải nói rằng người phụ nữ đó rất thông minh, rất hiểu tình hình của anh ta. Chắc là ở hắn, ngày đầu tiên xuất hiện ở căn hộ này, người phụ nữ đã phát hiện ra cô ta bằng vẻ ngoài của mình, nhẹ nhàng thoát khỏi sự vướng mắc của cô ta. Và tôi đã rất xui xẻo khi trở thành người thay thế cô ta. Khi tôi vừa sắp xếp lại chuỗi sự kỳ, cảnh sát cũng đến. Đêm đại ca còn đang kêu ca, đập vào xe và lên lầu, đặt anh ta vào màn hình trong bóng đèn hành lang. Cùng nhau tháo dỡ, tôi đã đến đồn cảnh sát với bạn bè của tôi, ghi chú chi tiết. Nhưng danh tính thực sự của người phụ nữ đó tạm thời không thể chắc chắn. Ý thức tự bảo vệ của đối phương quá mạnh. Hình như nói với đàn ông rất nhiều, nhưng không có nhiều thông tin hữu ích. Tên là giả, địa chỉ là giả. Các tài khoản xã hội liên lạc với đàn ông cũng bị hủy. Ý thức của cảnh sát cũng không có cách nào, chỉ nói sẽ để bên kia nhanh chóng truy tìm. Để tôi về chờ tin tức. Lúc ra khỏi đồn cảnh sát đã là chiều tối. Tôi đứng trên phố, lần đầu tiên cảm thấy thành phố đã sống gần 10 năm. Thật kỳ lạ, nguy hiểm quá. Rõ ràng là tôi chưa làm gì cả, nhưng vẫn sẽ không thể giải thích dính vào chuyện nguy hiểm này, làm cho người ta không thể phòng thủ. Gia đình tạm thời không dám về. Tôi định đến nhà bạn thân vài ngày trước. Chậm thôi, tôi rửa mặt xong rồi. Tôi muốn nhanh chóng hoàn thành công việc trong tay. Sau đó xin ông chủ nghỉ 2 ngày. Tôi nghĩ tôi cần 2 ngày nữa. Nhưng lục tung vali để tìm một cái, nhưng lại phát hiện buổi sáng đi ra ngoài quá gấp. Không chỉ không mang theo máy tính, ngay cả bộ sạc điện thoại di động cũng không mang ra. Sau nửa ngày do dự, nhìn trời vẫn chưa quá mu âu, tôi chuẩn bị quay lại lấy một chuyến đồ. Tên biến thái đó đã bị bắt rồi. Người phụ nữ lừa dối anh ta lại không có thù hận với tôi. Bây giờ sợ là hắn trốn cũng không kịp, chắc là không còn nguy hiểm nữa. Tôi bắt taxi về khu phố của mình. Lúc này người trong khu phố còn rất nhiều. Thang máy đợi rất lâu mới xuống. Khi ra khỏi thang máy, trong lòng tôi còn có chút đánh trống. Nhưng điện thoại của bạn thân vừa tan làm gọi đến, làm cho tâm trạng bất an của tôi dịu đi một chút. Tôi mở cửa và đi thẳng đến bàn làm việc. Đặt máy tính xách tay trên bàn và các loại dây sạc được cài đặt. Trước khi rời khỏi phòng, lại nghe bạn thân nói lấy thêm quần áo. Mùa hè quá nóng để thay đồ. Tôi nghĩ thế. Nhưng khi ánh mắt vô tình nhìn qua tủ quần áo, khi một dòng điện được kết nối với đầu não, da sắp nổ rồi. Trong khe hở cửa tủ quần áo lộ ra một góc váy nhỏ. Tôi hoàn toàn chắc chắn đó không phải là quần áo của tôi. Tôi chưa bao giờ mua một chiếc váy màu hồng. Bạn làm sao vậy? Đóng gói xong chưa? Trong tai nghe truyền đến giọng nói nghi ngờ của bạn thơ. Tôi hoảng sợ, cố gắng kiểm soát bản thân vì sợ. Giọng nói sợ hãi và run rẩy, nói bằng giọng bình tĩnh nhất có thể. Bây giờ đi bên bạn. Hai người họ đang ở dưới lầu chờ tôi mời họ ăn cơm đây. Bên kia bạn có gặp rắc rối gì không? Bạn thân nhất lập tức hiểu được gợi ý của tôi. Bởi vì mấy người chúng tôi còn ở trong nhóm nói qua chuyện xảy ra hôm nay. Hắn biết chúng tôi đã ăn cơm rồi. Thân thể run rẩy, làm cho đôi chân không mạnh đi về phía cửa. Mê mông, họ muốn ăn lẩu. Bạn chỉ có thể xem chúng tôi ăn, đừng hoảng sợ, tôi sẽ gọi cảnh sát ngay bây giờ. Bạn thân lo lắng xoa dịu. Mê mông, được rồi. Vậy khi bạn quay lại, đầu óc tôi trống rỗng. Cứng ngắc kéo khóe miệng trực tiếp đi đến phòng thang máy. Cuối cùng cũng đến tầng 1, tôi gần như yếu đuối bỏ ra khỏi cửa thang máy. Hàng xóm chờ thang máy bị mặt trắng bệch, toàn thân run rẩy, tôi sợ quá, vội vàng gọi bảo vệ đến đây. Cảnh sát rất đáng tin cậy. Tối hôm đó đã tìm thấy người đó, bởi vì mức độ nghiêm trọng của vấn đề, cảnh sát đã lục soát nhà tôi, tìm thấy một số dư lượng ma túy trong nhà tôi. Cảnh sát suy đoán, đó là lý do tại sao người đó phải mạo hiểm quay lại. Trong khi đó, cảnh sát đang ở trên khung cửa nhà hàng xóm của tôi, tìm thấy camera lộ kim. Đây là, sao lại biết rõ tung tích của tôi? Thậm chí còn biết mật khẩu của cửa hàng nhà tôi. Khi chúng tôi bắt được tên biến thái đó chiều nay, cảnh sát đến tháo đèn để kiểm soát hành 6 camera. Và mật mã tôi nhấn khi mở cửa, có lẽ đều bị hắn nhìn thấy. Có lẽ cô ấy nghĩ tôi sẽ không về nhà tối nay.
Thế là chạy trốn, hack camera của tôi, đột nhập vào nhà tôi và cố lấy đồ của cô ta. Nhưng không ngờ, bởi vì tôi muốn lấy máy tính để ở nhà, quay lại rồi, cảnh sát đã kiểm tra tòa nhà, hồ sơ giám sát của từng lối vào và lối ra. Sau khi tôi chạy xuống, không ai ra vào tòa nhà này nữa. Cảnh sát phán đoán, người phụ nữ đó có lẽ sống trong tòa nhà này, bởi vì liên quan đến ma túy, cảnh sát rất coi trọng. Đi từng nhà bắt đầu kiểm tra. Cuối cùng, tìm thấy cái gì đó trong một ngôi nhà trên tầng 19. Khi gọi mở cửa nhà đó, chỉ có hai chàng trai trong phòng, đổ mồ hôi, hình như đang tập thể dục ở nhà. Lúc đó không thấy gì bất thường. Người của họ đã sẵn sàng đi rồi. Nhưng một nữ cảnh sát thực tập với cái mũi đặc biệt, trên một trong những chàng trai gầy hơn, ngửi thấy một mùi hương nhẹ nhàng, rất giống với hương thơm trong tủ quần áo của tôi. Vừa bắt được rồi, người phụ nữ xuất hiện ở nhà tôi. Đó là một người đàn ông, chỉ là thân hình gầy yếu, thêm vào đó, quần áo mỏng, mặc quần áo phụ nữ và trang điểm, thoạt nhìn là phụ nữ, và đó cũng là điều tự hào. Dựa vào khả năng này, phổ biến trong lĩnh vực live stream âm thanh, cộng với bản thân như một người đàn ông, nắm chặt tâm tư của đàn ông đến chết, tặng một bông hoa, lừa tiền và lừa tình cảm, xoay quanh các tên khốn nạn. Sau khi làm rỗng túi của người đó, chuyển mục tiêu, bắt đầu săn con mồi tiếp theo. Cảnh sát không chỉ từ nơi hắn đang chiếm giữ, tìm thấy một vài bộ quần áo phụ nữ với phong cách hoàn toàn khác nhau, còn tìm thấy bột trắng mà hai người không nỡ vứt đi. Chuyện đã kết thúc như vậy. Nhưng tôi đã không dám về nhà trong một thời gian dài. Ở bên bạn thân lâu lắm rồi, tôi đã nghĩ đến việc chuyển về. Sau tất cả, đó là những gì tôi đã làm, thế giới nhỏ. Nhưng mỗi khi nghĩ đến cái đó đáng lẽ phải là địa điểm an toàn của tôi, nhưng chưa bao giờ có dũng khí trở về một mình. Cuối cùng tôi vẫn lấy bộ đó. Ngôi nhà đổ hết giày mới đã bán hết rồi. Sau đó tôi chuyển đến khu phố của bạn thân tôi. Rất gần. Nó khiến tôi cảm thấy an toàn hơn một chút. Chỉ là mỗi khi đêm khuya ở nhà một mình, sẽ không tự chủ được nhìn về phía cửa, luôn cảm thấy trong bóng tối có đôi mắt âm thầm nhìn trộm tôi.